Huấn luyện viên Trauzier cao tay, chờ tuyển Việt Nam lột xác. Huấn luyện viên Philippe Trauzier gọi nhiều tân binh ở đợt tập trung lần này không chỉ thử nghiệm cho tương lai mà còn trúng rất nhiều đích để hy vọng tuyển Việt Nam lột xác. 1. Với những gì làm được cho bóng đá Việt Nam, huấn luyện viên Park Hang-seo trở thành tượng đài rất lớn trong lòng người hâm mộ, bất chấp khi đã rời cương vị khá lâu. Vì quá ấn tượng, nên những gì mà người kế nhiệm Philippe Trauzier làm lúc này luôn được mang so sánh với cựu thuyền trưởng tuyển Việt Nam, kể cả cuộc cách mạng nhân sự đang diễn ra. Không phủ nhận ông Park Hang-seo làm được rất nhiều điều cho bóng đá Việt Nam, nhưng những gì mà huấn luyện viên Philippe Trauzier làm là rất khác. Chưa bao giờ tuyển Việt Nam đông đảo các tân binh, cầu thủ quá trẻ như bây giờ là một sự khác biệt lớn mà thuyền trưởng người Pháp cho thấy đối với đồng nghiệp tới từ Hàn Quốc. 2. Huấn luyện viên Philippe Trauzier gọi gần một nửa danh sách tập trung dịp FIFA Day diễn ra vào tháng 10 này là các cầu thủ trẻ đúng như lời hứa ngày ngồi vào ghế thuyền trưởng tuyển Việt Nam. Mục đích không gì khác vẫn nằm ở chỗ thuyền trưởng người Pháp, với kinh nghiệm từng dự World Cup thừa hiểu một đội tuyển muốn góp mặt tại sân chơi lớn nhất hành tinh, bắt buộc phải có lực lượng đông đảo thay vì loanh quanh với danh sách quen thuộc trong nhiều năm như thời huấn luyện viên Park Hang-seo. Muốn thế bắt buộc phải xây mới, cũng như chấp nhận sự mạo hiểm lớn và điều này hoàn toàn dễ xảy ra ngay ở đợt tập trung. Hiện tại cùng 3 trận đấu được coi nặng đô đối với tuyển Việt Nam đang trong giai đoạn làm mới. Thành bại thế nào còn phải xem, nhưng ít nhất lúc này tuyển Việt Nam vẫn có những điều được chờ đợi với hàng loạt tân binh sao trẻ góp mặt. 3. Với việc huấn luyện viên Trauzier quyết định triệu tập gần nửa danh sách gồm nhiều cầu thủ trẻ đang khiến tuyển Việt Nam có sự cạnh tranh thực sự gắt. Ông thầy người Pháp sẵn sàng gạch tên nhiều cựu binh, thậm chí đẳng cấp như lời tuyên bố đanh thép. Không ai chắc suất 100% như trước đây nếu thiếu sự cố gắng hoặc mức độ phù hợp chiến thuật ở mức thấp. Lấy ví dụ với Công Phượng, dù chơi không tệ trong những trận đấu giao hữu dưới thời huấn luyện viên Philippe Trauzier mỗi khi được tung vào sân, thậm chí ghi bàn nhưng ông vẫn sẵn sàng gạch tên bất chấp dư luận. Thuyền trưởng tuyển Việt Nam bắt đầu tạo cho người hâm mộ, giới chuyên môn lẫn các cầu thủ thói quen không ai là không thể thay thế. Tuyển Việt Nam có thành công hay không với cách làm hiện tại thì chưa biết, nhưng chỉ ít tấm vé khoác áo đội tuyển quốc gia bắt buộc phải là cuộc cạnh tranh khốc liệt thực sự. Thay vì yên tâm chắc suất nhưng ít khát vọng vì na danh hiệu như từng thấy ở giai đoạn cuối triều đại của huấn luyện viên Park Hang-seo.